Việc đầu tiên tôi làm sau khi trọng sinh là từ bỏ kỳ thi đại học, sau đó nhập học sớm. Vào Đại học Thanh Hoa Bắc Kinh đã sớm gửi lời mời đến tôi. Nhưng hiệu trưởng biết chuyện này, ngay lập tức xông tới tát tôi một cái. Trước kỳ thi đại học, mọi người đều bình đẳng, dựa vào cái gì mà chỉ có cậu được đặc biệt? Chẳng lẽ thân phận học bá trước đây của cậu có vấn đề? Sợ bị vạch trần sao? Kỳ thi đại học kết trước, bài luận trong đề thi ngữ văn giống của tôi y hệt không sai một chữ. Tôi nhờ chị giám thị và cô bạn Thanh Mai Trúc Mã cùng phòng thi giúp tôi làm rõ, nhưng họ lại cùng nhau cầu xin trường nghiệm tình tôi phạm lỗi lần đầu, cho tôi học lại 1 năm. Dưới áp lực của dư luận, tôi trở thành kẻ đạo văn bị mọi người phỉ nhổ. Vì không thể tự chứng minh, tôi bị trường đuổi học. Không những không được học lại, mà còn bị cấm thi suốt đời. Bố mẹ tôi cũng bị cư dân mạng tấn công, mất việc, tóc bạc trắng trong một đêm sau khi từ trên mây rơi xuống bùn lầy. Tôi mắc bệnh trầm cảm trong một đêm tuyết rơi dày đặc. Tôi đã kết thúc cuộc đời mình, nhưng không ngờ khi mở mắt ra, tôi lại trở về 1 tuần trước kỳ thi đại học. Bích Phàm, chị nấu cháo trứng bắc thảo thịt nạc rồi, em ăn rồi học tiếp nhé. Dạo này em gầy đi nhiều đấy. Chị Trang Mộng Giao đặt bát cháo lên bàn học, còn tỉ mỉ cắt hoa của nữa. Nhưng cảnh tượng này lại khiến tôi suýt ngã khỏi ghế. Lúc này Liễu Như Yên đẩy cửa bước vào. Nghe nói dạo này em ăn không ngon miệng, tớ hầm canh gà cho cậu bồi bổ. Nhìn chị gái và bạn thân ân cần chuẩn bị cho tôi ôn thi, nhìn cô bạn Thanh Mai Trúc Mã bồi bổ cho tôi đột nhiên cảm thấy tâm trạng phức tạp nhất phàm. Đây là đề văn dự đoán cho kỳ thi đại học tớ đoán, chỉ cần cậu chuẩn bị theo cái này, bài luận chắc chắn sẽ được điểm tối đa. Liễu Như Yên cũng ở bên cạnh trêu chọc. Cậu nhất định phải thi đỗ thủ khoa về nhé. Tớ ngày nào cũng mang đồ ăn cho cậu. Nếu cậu không đạt hạng nhất, có xứng đáng với những ân tình này không? Rõ ràng chỉ là lời nói đùa, nhưng tôi lại không thể cười nổi. Trang Mộng Giao là người thân của tôi, tuyệt đối không thể hại tôi. Liễu Như Yên lớn lên cùng tôi, tuy độc miệng nhưng luôn bảo vệ tôi. Trước đây có người nói xấu tôi, cậu ấy suýt chút nữa bị người ta đánh, vậy nên không thể là cậu ấy. Vậy rốt cuộc vấn đề nằm ở đâu? Một loạt bí ẩn bao trùm lấy tôi. Trước mắt tôi chỉ có thể bắt đầu từ tài khoản mạng xã hội của Sở Sinh. Tính toán thời gian, bài đăng dự đoán đề thi đó cậu ta chắc đã đăng rồi. Nhưng Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên không rời tôi nửa bước. Tôi chỉ có thể nhanh chóng lướt qua một lượt rồi bỏ qua. Sau đó giả vờ đau bụng muốn đi vệ sinh. Trong mắt Liễu Như Yên lóe lên một tia khó chịu. Thật nhiều chuyện, chị Mộng Giao đã cho cậu đề văn rồi còn gì. Vậy mà cậu còn muốn trốn tránh. Trang Mộng Giao vội vàng hòa giải. Thời gian không gấp gáp như vậy. Cậu đừng thúc giục Bích Phàm, chỉ cần cậu ấy chuẩn bị theo lời tớ nói, chắc chắn sẽ thi tốt. Nhưng thời gian để tôi tìm ra sự thật không còn nhiều. Sau khi khóa trái cửa nhà vệ sinh, tôi lập tức mở tài khoản mạng xã hội của Sở Sinh. Lúc này tôi thấy bài đăng mới nhất của cậu ta. Cậu ta nói mình đã đoán trúng đề văn nghị luận của kỳ thi đại học, đăng lên để mọi người cùng tham khảo. Nhìn thấy đề cậu ta đoán, tôi lập tức ngây người. Đây chẳng phải là đề mà Chu Mộng Giao giúp tôi đoán sao? Thậm chí Sở Sinh còn đăng cả quan điểm độc đáo của mình về đề văn. Thật bất ngờ, nó giống hệt những gì tôi tùy tiện viết trên giấy nháp. Dưới bài đăng toàn là lời khen ngợi của fan. Chủ bài đăng thật là đẹp trai và tài giỏi, ngay cả đề thi đại học dự đoán cũng mang ra chia sẻ. Thật là chàng trai tuyệt vời. Tuyệt vời, nếu nhìn thấy đề này trong phòng thi, tôi chắc chắn sẽ tối sầm mặt mày. May mà đã xem trước phân tích của chủ bài đăng. Dự đoán chúng cùng một đề, có lẽ là trùng hợp. Vậy tại sao dàn ý bài luận mà Sở Sinh đăng lên cũng giống hệt của tôi? Phòng sách chỉ có Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên đến. Nhất định là họ. Nghĩ đến đây, tôi không khỏi rùng mình. Tôi thực sự không hiểu tại sao họ lại làm như vậy. Chẳng lẽ tình thân máu mủ và tình nghĩa lớn lên cùng nhau còn không bằng tình bạn mà Sở Sinh quen biết họ nửa năm sao? Sau khi suy nghĩ gần 1 tiếng đồng hồ, tôi quyết định đi một nước cờ mạo hiểm. Đề văn nghị luận của kỳ thi đại học tôi đã biết trước. Kiếp trước bị vu oan đạo văn. Thực ra đó là thể loại mà tôi giỏi nhất. Tuy có thể đạt điểm cao, nhưng lại không thể đạt điểm tối đa. Lần này tôi quyết định dùng văn ngôn để viết. Dù sao thì bài văn của Sở Sinh kiếp trước cũng giống của tôi không sai một chữ. Vậy thì tôi sẽ viết lại một bài khác. Bất kể điểm cao hay thấp, ít nhất cũng có thể giúp tôi thoát khỏi cái mắc đạo văn. Sáng sớm ngày hôm sau, nhân lúc Trang Mộng Giao còn chưa tỉnh, tôi lặng lẽ rời khỏi nhà, đến nhà bà. Thật lòng mà nói, tôi có chút do dự. Dù sao dùng văn ngôn để viết bài luận trong kỳ thi đại học không chỉ khó, mà rủi ro cũng rất lớn. Cháu đến rồi à? Bà lập tức đưa cho tôi một bát cháo kê nóng hổi. Đưa cho tôi? Cháu ngoan của bà. Đây là làm sao vậy? Không vui sao? Tôi cười khổ. Bà ơi, nếu cháu không đỗ Thanh Hoa Bắc Kinh, bà có thất vọng không? Đứa ngốc này, sao có thể chứ? Bà chỉ mong cháu được vui vẻ. Cho dù không đỗ, cháu vẫn còn bà mà. Bà nuôi cháu. Nghe thấy câu này, tôi đột nhiên kiên quyết làm một số việc. Sau khi ra khỏi nhà bà, tôi nhận được điện thoại của Trang Mộng Giao. Bích Phàm, em chạy đi đâu vậy? Liễu Như Yên mang bữa sáng cho em.
Không thấy người đâu, đang nổi nóng đấy. Tôi lạnh lùng đáp. Em ra ngoài mua tài liệu học tập, lát nữa về, dùng văn ngôn để viết bài luận. Chuyện này tôi không định nói với hai người họ. Dù sao thì vụ đạo văn kiếp trước, hai người họ là nghi phạm lớn nhất. Tôi quyết định đến phòng tự học ở thư viện để viết lại bài luận. Hơn nữa ở đây cũng tiện cho tôi tra cứu tài liệu. Tôi rất tò mò, Sở Sinh bên kia sẽ có động tĩnh gì. Lúc này Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên đột nhiên đến. Tôi có chút nghi hoặc, sao họ biết tôi ở đây? Giây tiếp theo, Trang Mộng Giao đặt một hộp cơm bốc khói lên bàn. Sợ cậu chỉ lo học, quên ăn cơm, mang cho cậu chút đồ ăn. Liễu Như Yên cũng đưa cho tôi một chiếc bình giữ nhiệt. Nước cam vừa vắt. Dạ dày cậu không tốt, đã bỏ qua rồi. Hai người này vẻ mặt chân thành, nhìn thế nào cũng không giống người sẽ hại tôi. Chẳng lẽ trước đây tôi đã nghĩ quá nhiều? Nhưng nếu không phải cậu ta thì là ai? Đầu óc rối bời. Tôi miễn cưỡng nở một nụ cười. Hai cậu đến đúng lúc thật. Tôi vừa hay đói bụng. Đợi tôi đi rửa tay đã, lập tức ăn thôi. Nói xong liền cầm điện thoại đi vào nhà vệ sinh. Nhưng tôi không vào nhà vệ sinh nam, mà đứng bên cạnh bồn rửa tay, mở tài khoản mạng xã hội của Sở Sinh. Cậu ta quả nhiên lại đăng bài mới. Thật xui xẻo, lòng tốt chia sẻ đề văn nghị luận dự đoán cho kỳ thi đại học. Vậy mà lại có người sao chép, dùng trực tiếp dàn ý bài văn. Tuy rằng dự đoán đề không chắc chắn trúng, nhưng làm như vậy thật đáng ghê tởm. Vì vậy tôi quyết định viết lại bài văn. Ảnh kèm theo là một chàng trai đang tự học trong thư viện. Người quen đều có thể nhận ra bóng lưng đó là tôi. Ai đã chụp bức ảnh này? Trong phần bình luận có người hỏi Sở Sinh định viết gì. Sở Sinh nói lần này muốn dùng văn ngôn để viết. Tôi đột nhiên giật mình. Việc muốn dùng văn ngôn để viết, tôi chưa từng nói với ai. Cho dù là trùng hợp, Sở Sinh cũng không thể chọn một thể loại mà mình không giỏi. Ngay lúc này, đột nhiên có người vỗ vai tôi. Nhất Phàm, cậu đang ngẩn người ra đó. Tôi giật mình một cái. Hóa ra là Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên đến nhà vệ sinh tìm tôi. Tôi vẫn còn chưa hết hồn, giọng điệu có chút qua la. Chị à, hay là hai người về trước đi, cơm lát nữa em ăn. Lời vừa dứt, Liễu Như Yên lên tiếng. Đồ giả tạo, chúng tôi tốt bụng mang đồ ăn đến cho cậu. Đây là thái độ gì vậy? Đừng tưởng tôi không biết. Mấy ngày nay cậu luôn đề phòng chúng tôi. Thật là lòng tốt đặt nhầm chỗ. Mộng Giao vội nhanh chóng giải thích. Như Yên miệng lưỡi sắc sảo nhưng bụng dạ tốt. Cậu đừng chấp nhặt cậu ấy. Tớ biết cậu áp lực học tập lớn. Tớ và Như Yên cũng lo lắng cho cậu thôi. Tôi vội nói. Chị à, em biết mọi người đều tốt với em. Hay là mấy ngày này em về trường ở đi, cũng đỡ cho mọi người phải chạy đi chạy lại. Liễu Như Yên trợn mắt. Tùy cậu, tớ còn chẳng muốn hầu hạ nữa đấy. Nói xong cậu ta kéo Trang Mộng Giao rời đi. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. 10 giờ rưỡi tối, tôi về ký túc xá. Vừa bước vào cửa đã nghe thấy bạn cùng phòng đang bàn tán về Sở Sinh. Tôi ghé lại xem. Hóa ra là một bức ảnh. Trong ảnh là 3 bàn tay đang nâng cốc nước ngọt. Lời chú thích là sự quan tâm từ các chị gái. Tôi liếc mắt một cái liền nhận ra, đó là tay của Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên. Tôi lấy điện thoại ra xem vòng bạn bè của Sở Sinh, lại thấy tên của Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên. Sở Sinh mãi mãi là nam thần trong lòng tôi. Sở Sinh yên tâm, chị có cách giúp em trở thành thủ khoa kỳ thi đại học. Tôi nghi ngờ mình nhìn nhầm, nhưng lướt lại lần nữa, bài đăng mới đã bị xóa. Xem ra chuyện đạo văn đúng là có liên quan đến hai người họ. Đưa ra kết luận này, tôi không có quá nhiều cảm xúc dao động. Dù sao trước kỳ thi đại học tôi cũng không định về nhà, chắc họ cũng không có cách nào giúp Sở Sinh đạo văn nữa. Nhưng không ngờ, nửa đêm mơ mơ màng màng, tôi thấy Lý Đống ở giường bên cạnh, đang rón rén lật xem cuốn sổ tay của tôi. Tôi lập tức tỉnh táo, lớn tiếng hét lên, Lý Đống, cậu đang làm gì vậy? Lý Đống giật mình run tay, làm rơi thẳng cuốn sổ xuống đất. Cậu hét cái gì? Đừng tưởng tôi không biết. Cái tên xúc sinh siêu cấp đó chính là cậu. Ở cùng phòng với một con chó siêu cấp. Thật là xui xẻo, chúng tôi không đuổi cậu đi đã là tốt lắm rồi. Cậu còn ở đây là hết om sòm. Thật là vô giáo dục. Hóa ra tên xúc sinh cố ý dẫn dắt fan tìm kiếm thông tin cá nhân. Vô số thông tin cá nhân còn bị đăng lên phần bình luận. Trong chốc lát, những lời mắng chửi ập đến như mưa. Ngay cả tài khoản mạng xã hội của tôi cũng toàn là những lời lẽ khó nghe. Bất đắc dĩ, tôi tìm đến giáo viên chủ nhiệm. Kiếp trước bị oan đạo văn, chính thầy là người dẫn dắt các bạn học sinh giúp tôi đòi lại công bằng. Tuy cuối cùng thất bại, nhưng sự việc đến nước này, tôi chỉ có thể tìm thầy ấy. Sau khi giáo viên chủ nhiệm biết được tình cảnh của tôi, lập tức sắp xếp cho tôi một phòng đơn để ôn thi. Mọi chuyện đợi thi xong rồi nói. Bài luận văn ngôn đó cuối cùng cũng hoàn thành. 2 ngày nữa thi đại học, tôi chỉ cần chép lại nó vào bài thi là được. Tôi thở phào một hơi, nhưng không ngờ tài khoản mạng xã hội của cô gái kia lại cập nhật, lên nói cho mọi người biết bài luận văn ngôn của tôi đã viết xong. Ảnh kèm theo là một trang ghi chú đã bị làm mờ, nhưng tôi vẫn nhận ra mấy dòng cuối của bài luận. Thật bất ngờ, nó giống hệt bài vừa hoàn thành của tôi, thậm chí thời gian đăng tải còn sớm hơn tôi 10 phút. Tôi hoàn toàn suy sụp.
Chẳng lẽ tôi trọng sinh một lần vẫn không thể thay đổi số phận bị đạo văn sao? Ngay lúc này, giáo viên chủ nhiệm đột nhiên gọi điện thoại đến, nói tôi đã được đặt cách vào Thanh Hoa Bắc Kinh. Nghe được tin này, tôi lập tức hồi phục tinh thần. Tôi không tiết lộ với ai việc mình được đặt cách và không tham gia kỳ thi đại học. Đến trước kỳ thi đại học, tôi lại một lần nữa sửa đổi nội dung bài luận. Sở Sinh không phải thích sao chép sao? Lần này tôi sẽ cho cậu ta sao chép đến chết. Sau khi kỳ thi đại học kết thúc, Sở Sinh là người đầu tiên bước ra khỏi phòng thi. Bên ngoài phòng thi có một đám người đông nghịt, còn có mấy người nổi tiếng trên mạng đang phát trực tiếp. Thấy Sở Sinh ra, họ lập tức vây quanh cậu ta. Bạn học này, nhìn cậu tự tin như vậy, chắc chắn thi tốt lắm nhỉ? Sở Sinh còn chưa kịp mở miệng, Liễu Như Yên bên cạnh đã thay cậu ta trả lời. Đương nhiên rồi, đây là nam thần học bá của lớp chúng tôi đấy. Cậu ấy còn đoán trúng đề văn năm nay nữa cơ. Sở Sinh cũng đắc ý cười. Đột nhiên mấy cảnh sát xông tới, lập tức khống chế cậu ta. Có người tố cáo cậu kinh doanh dịch vụ đổi trụy. Mời cậu đi theo chúng tôi một chuyến để phối hợp điều tra. Giọng của cảnh sát lạnh băng. Sở Sinh lộ rõ vẻ hoảng sợ. Những người vây quanh cổng trường đều ngơ ngác. Sao vậy? Không phải là nam thần học bá sao? Sao có thể làm chuyện đó? Chính là cậu ta, vẫn còn là học sinh trung học mà. Chẳng lẽ nhầm lẫn rồi sao? Chẳng lẽ có người ghen ghét, cố ý hãm hại? Tôi biết Sở Sinh tại sao hoảng, bởi vì cậu ta chột dạ. Tôi nhớ lại tất cả những chuyện về Sở Sinh. Bố mẹ cậu ta là giáo sư Thanh Hoa Bắc Kinh, không sai, nhưng dù là giáo sư Thanh Hoa Bắc Kinh cũng không thể chi trả nổi chi phí sinh hoạt của Sở Sinh. Áo khoác Sở Sinh mặc 10 mấy vạn tệ, đồng hồ đeo tay 20 mấy vạn tệ, ngay cả một đôi tất cũng là hàng hiệu xa xỉ mấy nghìn tệ. Lúc đó tôi đã nhận ra Sở Sinh chắc chắn có bí mật gì đó. Thế là tôi lén nhờ người điều tra. Hóa ra Sở Sinh cứ cuối tuần là đi du lịch, mà người đi du lịch cùng cậu ta là một bà trùm bất động sản siêu giàu. Mà bà trùm này cũng rất hào phóng. Chính điều này đã giúp cậu ta chi tiêu gần 1 triệu tệ mỗi tháng. Thế là tôi bày ra một ván cờ. Bài văn viết bằng văn ngôn đó thực ra là một bài thơ dấu chữ đầu. Chữ đầu tiên của mỗi câu ghép lại chính là lời thú tội của Sở Sinh. Tôi bảo cậu ta trong bài luận thi đại học tự mình thừa nhận những chuyện bẩn thỉu đã làm. Tôi muốn cho Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên xem nam thần hoàn mỹ trong lòng họ rốt cuộc là loại người nào. Nhìn thấy mình sắp bị cảnh sát đưa đi, Sở Sinh vừa nghe thấy mọi người bàn tán, lập tức chỉ tay vào tôi mắng lớn. Không phải tôi, người thực sự làm những chuyện đó là cậu ta. Trong chốc lát, tất cả mọi người đều nhìn về phía tôi. Liễu Như Yên cũng nhảy ra làm chứng cho Sở Sinh. Sở Thần xuất thân từ gia đình trí thức, bố mẹ cậu ấy đều là giáo sư Thanh Hoa Bắc Kinh. Sao có thể làm những chuyện bẩn thỉu đó? Đều là đồ giả tạo, không có đạo đức. Còn sao chép bài văn của Sở Sinh? Nhất định là cậu ta ghen ghét nên mới vu khống cậu ấy như vậy. Lúc này, thí sinh lục tục kết thúc bài thi và ra khỏi cổng trường. Cùng nhau đi ra còn có Trang Mộng Giao. Nghe thấy Sở Sinh bị người ta chỉ trích làm những chuyện đó, sắc mặt Trang Mộng Giao thay đổi. Nói bậy, sao có thể như vậy? Nhất định là có người vu khống Sở Sinh. Tôi dám lấy nhân phẩm và sự nghiệp của mình ra đảm bảo cho Sở Sinh, tuyệt đối không thể làm chuyện đó. Nói rồi, cậu ta nhìn tôi với vẻ mặt hung ác. Trang Bích Phàm, là cậu phải không? Đúng không? Là cậu ghen tị Sở Sinh cướp mất tôi và Liễu Như Yên nên cố ý trả thù, đúng không? Cậu đã lén lút từ 1 tuần trước kỳ thi đại học. Tôi biết, chắc chắn cậu đã lén xem bài luận văn đại học mà Sở Sinh viết trước. Muốn đến khi thi thật thì sao chép. Sở Sinh còn không trách cậu, sao cậu còn vu oan giá họa? Cậu thật sự làm tôi quá thất vọng. Tôi lạnh lùng nhìn Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên, cảm thấy như mình mới quen hai người này ngày đầu tiên. Kiếp này, tốc độ và mức độ trở mặt của hai người này thậm chí còn vô liêm sỉ hơn cả kiếp trước. Tôi xông lên, mỗi người một cái tát, lạnh lùng chất vấn. Trang Mộng Giao, Liễu Như Yên, các người nói tôi thi đại học sao chép bài văn của Sở Sinh, có bằng chứng không? Vu khống người khác là phải chịu trách nhiệm pháp lý đấy. Liễu Như Yên lập tức tát tôi một cái. Bài văn ngữ văn vừa rồi, cậu rõ ràng đã sao chép. Sở Sinh không chỉ ngụy biện, còn ở đây động tay động chân. Ai cho cậu cái mặt đó? Tôi cười lạnh một tiếng. Cô chắc chắn tôi sao chép của Sở Sinh. Nếu tôi không sao chép, cô quỳ xuống xin lỗi tôi. Liễu Như Yên nhếch cổ lên. Tôi chắc chắn cậu đã sao chép. Camera giám sát có thể làm chứng. Nói rồi, Liễu Như Yên thúc giục Trang Mộng Giao mang camera giám sát đã lắp trước trong lớp ra để làm chứng cho cậu ta. Nhưng sau khi Trang Mộng Giao tìm ra camera giám sát, lập tức ngẩn người. Liễu Như Yên không hiểu gì, giật lấy camera xem. Nhưng sau khi xem xong cậu ta cũng ngẩn người. Chỉ thấy trong camera hiển thị từ môn đầu tiên đến môn cuối cùng. Trong bài thi tôi không viết một chữ nào. Tất cả các môn tôi đều nộp giấy trắng. Biết tôi nộp giấy trắng, sắc mặt của Sở Sinh, Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên đều trắng bệch. Người vây xem càng lúc càng đông. Ngay cả phòng phát trực tiếp của mấy người nổi tiếng trên mạng, số lượng người xem cũng không ngừng tăng lên. Bình luận trong phòng phát trực tiếp càng thêm đặc sắc. Không ngờ nam thần học bá đẹp trai như vậy
Lại làm cái này. Không phải là gia đình trí thức sao? Chỉ có thế này thôi à? Thật là mở mang tầm mắt. 2 ngày trước tôi cũng thấy vụ đạo văn đó. Cái tên Sở Sinh này luôn dựng lên hình tượng học bá, còn ngấm ngầm xúi giục người ta bạo lực mạng cái cậu kia. Thực ra người ta đã được đặc cách vào Thanh Hoa Bắc Kinh rồi, có cần phải sao chép cậu ta không? Thật là nực cười. Trang Mộng Giao cũng nhìn thấy dòng bình luận này, vẻ mặt không thể tin được chất vấn. Bích Phàm, tại sao chuyện cậu được đặc cách cậu không nói với tôi? Xem tôi mỗi ngày vì chuyện thi đại học của cậu bận đến sứt đầu mẻ chán. Cậu rất đắc ý phải không? Liễu Như Yên cũng hùa theo. Đúng là đồ giả tạo, Trang Bích Phàm, cậu quá độc ác. Cái gì cũng giả vờ không biết. Tôi còn mỗi ngày cất công mang canh gà đến cho cậu. Tôi thật mù mắt rồi. Tôi cười lạnh một tiếng. Cái gọi là quan tâm tôi thi cử, chẳng qua là muốn tôi làm nền cho Sở Sinh thôi. Một mũi tên trúng 2 con nhạn mà thôi. Trang Mộng Giao bị tôi vạch trần tâm tư, có chút tức giận. Cho dù vậy, cậu cũng không thể vu khống Sở Sinh làm chuyện đó. Danh tiếng của một người con trai quan trọng đến mức nào, cậu nên rõ hơn tôi mới đúng. Cậu không sợ Sở Sinh kiện cậu tội phỉ báng sao? Nghe vậy, mắt Sở Sinh lập tức đỏ hoe. Mộng Giao, tin em đi, em thật sự không làm chuyện đó. Là Trang Bích Phàm vu khống em, chị nhất định phải giúp em đòi lại công bằng. Nói rồi, Sở Sinh nắm lấy cánh tay của cảnh sát. Chú ơi, cháu thật sự bị oan. Nếu chú muốn bắt người, nên bắt cả Trang Bích Phàm nữa. Chú cảnh sát vẻ mặt nghiêm nghị gạt tay cậu ta ra, lạnh giọng nói, chúng tôi đã đến bắt người. Chắc chắn là có bằng chứng rồi. Không có bằng chứng, sao chúng tôi có thể hành động một cách lỗ mãng như vậy? Sở dĩ không nói là muốn giữ chút mặt mũi cho cậu. Nếu cậu không cần, vậy thì thôi. Nghe thấy câu này, mặt Sở Sinh lập tức trắng bệch. Nhìn thấy bằng chứng hẹn hò của mình bị đưa ra trước mặt mọi người, Sở Sinh tức giận đến mức mặt lúc đỏ lúc trắng. Cuối cùng cậu ta không thể chịu đựng được nữa, van xin cảnh sát mau chóng đưa cậu ta đi, để giúp Sở Sinh chứng minh sự trong sạch. Trang Mộng Giao và Liễu Như Yên cũng đi theo. Nhìn Sở Sinh bị đưa đi, tôi cảm thấy vô cùng sảng khoái. Kiếp trước cậu ta đã khiến tôi trải qua những gì, kiếp này tôi sẽ trả lại hết cho cậu ta. Sở Sinh vừa đi, mọi người lập tức vây quanh tôi. Hóa ra cậu chính là học bá bí ẩn được đặc cách vào Thanh Hoa Bắc Kinh năm nay. Thật là quá khiêm tốn. Nhưng bạn học, cô giáo Kim Đào vừa rồi thật sự là chị gái của cậu sao? Tại sao chị gái ruột lại bênh vực một người con trai khác chứ? Chị gái như vậy, tôi thấy tốt nhất là không nên có. Nhìn thấy cảnh này, tôi đột nhiên nhớ lại cảnh mình bị bạo lực mạng. Nhưng những lời họ nói cũng nhắc nhở tôi. Thanh mai trúc mã không bằng giá trên trời. Sở Sinh đẹp trai, gia thế lại tốt, Liễu Như Yên sẽ biến hình. Dùng cách này để lấy lòng Sở Sinh tôi có thể hiểu được. Nhưng Trang Mộng Giao thì sao? Tại sao cậu ta lại làm như vậy? Chẳng lẽ cậu ta thật sự không phải chị gái ruột của tôi? Vừa có ý nghĩ này, tôi đột nhiên rùng mình. Tôi lập tức về nhà, nhân lúc Trang Mộng Giao chưa về, tìm một sợi tóc có nang tóc trên giường cậu ta, đến trung tâm giám định S. Kiếp này, tôi dường như đã phát hiện ra một điều gì đó kinh khủng. Vì chuyện của Sở Sinh, có cảnh sát liên hệ với tôi để lấy lời khai. Người phụ trách lấy lời khai là một cảnh sát già, rất kiên nhẫn, nhìn là biết dày dặn kinh nghiệm. Sau khi lấy lời khai xong, tôi tiện thể nói với ông ấy. Cũng là điều lớn nhất của tôi ở kiếp trước và kiếp này. Đó là dù Sở Sinh bị bắt rồi, tôi vẫn không biết cậu ta dùng cách nào để gian lận. Tôi kể chuyện này với ông cảnh sát già. Ông cảnh sát già trầm ngâm một lát, rồi lại quan sát thư phòng của tôi một lúc. Cuối cùng ánh mắt ông ấy dừng lại trên mắt tôi. Ông cảnh sát già nhíu mày, cầm mắt tôi quan sát một lúc, đột nhiên bừng tỉnh. Hóa ra là cái thứ này gây ra chuyện. Tôi vẫn còn mơ hồ, không hiểu ông ấy đang nói gì. Ông cảnh sát già thấy vậy, ông ấy dùng tua vít tháo con ốc ở phía trước mắt tôi ra. Một bó trông giống như sợi tóc. Thứ gì đó được lôi ra từ bên trong. Cùng với nó còn có một chiếc camera siêu nhỏ. Tôi lập tức ngây người. Ông cảnh sát già thấy tôi ngạc nhiên, giải thích với tôi, cậu không phát hiện ra thứ này cũng không lạ, bởi vì trong cuộc sống hàng ngày rất ít khi gặp. Ngay cả cảnh sát cũng chẳng mấy ai từng thấy. Thứ này rất tinh xảo, thường thì chỉ có gián điệp quốc gia mới dùng. Tôi làm cảnh sát mấy chục năm, bắt được mấy tên gián điệp, nên đã từng thấy thứ này. Tôi đột nhiên bừng tỉnh. Thảo nào tôi đi đâu, Trang Mộng Giao đều có thể tìm thấy tôi. Chắc chắn là cậu ta làm trò quỷ. 1 tháng trước, cậu ta cứ nhất định kéo tôi đi chơi bóng chuyền. Tôi bất đắc dĩ đành phải đi cùng cậu ta. Kết quả chơi chưa được bao lâu, quả bóng chuyền của Trang Mộng Giao đánh thẳng vào trán tôi. Ngay cả mắt tôi cũng bị lệch. Trang Mộng Giao vừa xin lỗi, vừa nói sẽ đền cho tôi một cái kính mới. Tôi tuy tức giận, nhưng khi thấy gọng kính mới rất tinh xảo, có tính thiết kế, thì tôi đã tha thứ cho hắn. Bây giờ nghĩ lại, từ lúc đó, Trang Mộng Giao đã bắt đầu bày mưu tính kế rồi. Nghĩ đến đây tôi rùng mình. Không ngờ người luôn tính toán mình
lại chính là người kề cận bên mình mỗi ngày. Tôi lập tức nộp bằng chứng này cho nhà trường. Với tư cách là trợ giảng của Thanh Bắc, hắn chẳng phải luôn tự hào sao? Vậy tôi sẽ hủy hoại thứ hắn coi trọng nhất cho hắn xem, để hắn cũng nếm thử cảm giác vạn kiếp bất phục. Nhân lúc Trang Mộng Giao đang bận rộn ở đồn cảnh sát, tôi lập tức thu dọn nhà cửa, chuyển hết đồ đạc của mình đi. Vì được tuyển thẳng vào Thanh Bắc, tập đoàn bất động sản lớn nhất thành phố, thưởng cho tôi 500.000 nhân dân tệ tiền mặt. Hôm đó tôi lập tức bỏ ra 300.000 mua một căn hộ nhỏ. Cái nhà trước kia tôi không muốn ở lại một giây phút nào nữa. Số tiền còn lại tôi để dành tiền học phí. Sau đó đi chơi một vòng, coi như thư giãn một chút. Dù sao 3 năm cấp 3 cũng mệt mỏi và khổ sở. Sau khi trở về, tôi đến trường đưa quà đã chuẩn bị cho giáo viên chủ nhiệm. Nhưng không ngờ, vừa ra khỏi văn phòng, tôi đã bị Trang Mộng Giao chặn lại. Nếu không phải quá quen thuộc với cậu ta, tôi suýt chút nữa không nhịn được cậu ta. Cậu ta gầy đi rất nhiều, tiểu tụy đi rất nhiều, tóc tai bù xù, trong mắt cũng toàn là tia máu. Tôi thậm chí còn chưa kịp phản ứng, đã bị cậu ta kéo mạnh vào phòng chứa đồ bên cạnh. Cậu ta túm lấy cổ áo tôi, chất vào những ngày này cậu đã đi đâu? Cậu có biết tôi rất lo lắng không? Tôi trợn mắt, cạn lời nói. Lo lắng cho tôi, hay là muốn tìm tôi để gỡ tội cho Sở Sinh? Trang Mộng Giao ngẩn người, giọng có chút khàn khàn. Bích Phàm, sao cậu có thể nghĩ về tôi như vậy? Tôi là chị gái ruột của cậu mà. Trong người chúng ta chạy cùng một dòng máu. Chắc chắn là tôi lo lắng cho cậu nên mới tìm cậu. Tôi hất tay cậu ta ra. Thật sao? Vậy bây giờ cậu thấy tôi ổn rồi, có thể thả tôi đi rồi chứ? Nói rồi tôi định rời đi, nhưng bị cậu ta kéo lại. Nhìn cậu ta muốn nói lại thôi. Tôi dựa người về phía sau. Nói đi, cần tôi làm gì? Trang Mộng Giao muốn nói lại thôi, cuối cùng vẫn mở miệng. Thực ra có một chuyện cậu vẫn luôn không biết. Sở Sinh là con trai của thầy hướng dẫn tôi. Tôi đã hứa với thầy hướng dẫn sẽ chăm sóc tốt cho cậu ấy. Bây giờ cậu ấy mang tiếng xấu như vậy, ngày nào cũng sống dở chết dở. Bích Phàm, cậu có thể giúp cậu ấy được không? Cậu muốn tôi giúp thế nào? Trang Mộng Giao vừa nghĩ tôi đồng ý giúp, ánh mắt lập tức sáng lên. Cậu cứ nói, bài văn mà Sở Sinh viết thực ra là do cậu viết, là cậu đùa với cậu ấy. Sau đó cậu giúp làm rõ một chút. Sở Sinh không đạo văn của cậu, còn những chuyện trước kia cũng chỉ là đùa thôi. Tôi cười lạnh một tiếng, nói Mộng Giao, cậu nghiêm túc chứ? Trang Mộng Giao gật đầu rất nghiêm túc. Tôi giận rồi, Trang Mộng Giao. Cậu có biết không, nếu tôi làm như vậy, chính là báo án giả. Báo án giả là bị xử phạt đấy. Chuyện này sẽ theo tôi cả đời. Sau này có thể sẽ không xin được việc. Cậu chắc chắn không? Trang Mộng Giao cũng có chút nóng này. Cậu đã được đặt cách vào Thanh Hoa Bắc Kinh rồi. Sở Sinh cậu ấy mất hết rồi. Cậu không thể giúp cậu ấy sao? Chị từ nhỏ đến lớn chưa từng cầu xin cậu. Coi như chị xin cậu có được không? Coi như chị nợ cậu một ân tình. Tôi chua xót nghĩ, cậu cũng nói là chị gái tôi cầu xin tôi. Nhưng cậu thật sự là chị gái tôi sao?